Hello anh em, mấy bữa nay anh em nghe chém gió có thấy mát mẻ không? Rất cảm ơn anh em đã ủng hộ tụi mình khi đưa ra những giả thuyết xàm xí, hài hước và không có tí gì mang tính phân tích game cả. Tất cả video trên đều mang tính hài hước và giới thiệu cho mọi người một góc nhìn khác về game để cùng nhau bàn luận thôi. Dĩ nhiên, miễn anh em thích thì tụi mình sẽ tiếp tục làm dâu trăm họ mà. Thế nhưng lần này, MiGame sẽ nói về một vấn đề vô cùng nghiêm túc, không có tính vui đùa như xưa nữa. Mong rằng anh em sẽ vô cùng nghiêm túc, com lê chỉnh tề để cùng nhau đàm đạo về một vấn đề vô cùng sống còn. Làm cách nào để có thể sống sót khi đại dịch như The Last of Us xảy ra? Nói trước, đây chỉ là những kinh nghiệm sống còn mà MiGame đúc kết qua quá trình chơi game thôi nhá. Có cái hợp lý, có cái không. Chứ ngoài đời thì làm gì có zombie để cho tụi mình thử nghiệm bao giờ đâu mà biết. Trước tiên, bắt đầu đại dịch chúng ta phải có một nơi bắt đầu cái đã. Hãy tưởng tượng thế giới đang vô cùng yên ả, thì bỗng đùng một cái, một số hoạt động bất ngờ đến từ đất nước tỷ dân là Trung Quốc. Tụi mình không phải chọn Trung Quốc làm nơi bùng dịch để bắt trend đâu nha, mà tại ở một nơi có dân số đông và phát triển nhất thế giới này, thì các thí nghiệm khoa học bí mật diễn ra là một điều quá là bình thường luôn. Một khi những thí nghiệm này lọt ra ngoài, nó sẽ gây ra một đại dịch thay đổi hoàn toàn bộ mặt thế giới. Nhắc lại cho chắc là chúng tôi chỉ lấy ví dụ thôi nhá, không hề có ý định cà khịa ai cả. Một giống loài nấm mới xuất hiện với khả năng biến đổi cơ thể và hành vi của con người, trở thành những xác sống với sức mạnh đột biến và cơn đói không dứt. Phần người bị tiêu biến, thay thế bằng phần con vô cùng khát máu và đáng sợ. Với sự thèm muốn thịt người không thể ngăn chặn hoặc thích não người tùy vào khẩu vị của bọn nó. Đã thế, sự lây lan nhanh chóng trong cộng đồng con người làm cho con người ta trở nên kinh hãi. Đặc biệt hơn, thế giới vẫn chưa kịp sẵn sàng cho một đại dịch cấp độ như thế này, nên tình hình càng trở nên khủng hoảng. Một tháng sau khi ca nhiễm đầu tiên được phát hiện, số ca nhiễm đã lên tới 90% và chỉ trong vòng chưa tới một năm, con người trên trái đất gần như đã biến mất, thay thế bằng những xác sống vô hồn đói khát. Không còn con người, nền kinh tế bị ngừng trệ, các hoạt động kinh doanh hay sản xuất đều đóng băng. Các thành phố lớn ngày nào tràn ngập tiếng cười nói, giờ lại tan hoang, tiêu điều, cây cỏ mọc tùm và là nơi trú ẩn lý tưởng cho bọn xác sống. Chính phủ thế giới lúc đó đã có những biện pháp cứng rắn khi cô lập các vùng chưa bị nhiễm bệnh, đưa quân đội đến trấn giữ các điểm trọng yếu và quan trọng nhất là gấp rút hợp tác với nhau để tìm ra phương thuốc chữa bệnh nhưng vẫn chưa có kết quả khả quan. Vì là thế giới The Last of Us nên tụi mình sẽ nói sơ qua về những loại zombie nhé. Giai đoạn lây nhiễm của loại nấm này trải qua tới 4 giai đoạn, mỗi giai đoạn chúng đều có hình thái và những đặc điểm khác nhau. Dựa trên những khác biệt đó, chúng ta có thể phân loại chúng thành 4 loại tương ứng bao gồm Runner, Stalker, Clicker và Plotter. Trở thành một kẻ sống sót trong đại dịch, dĩ nhiên chúng ta có rất nhiều thứ phải làm để bảo vệ bản thân, bảo vệ những người thân yêu và tiếp tục nuôi hy vọng về một phương thuốc chữa trị trong tương lai. Trong một khung cảnh hỗn loạn như vậy, việc phải làm gì và cần làm gì là vô cùng quan trọng để anh em có thể sống sót trong và sau khi đại dịch bùng nổ. Đang tràn ấm nệm êm, giờ thì tất cả bị quăng ra một thế giới tàn khốc mà chỉ cần sai sót một chút nhỏ thôi thì một là làm thức ăn cho xác sống, hoặc hai là trở thành đồng loại với chúng luôn. Trước tiên, hãy luôn đeo mặt nạ phòng độc và găng tay mọi lúc mọi nơi. Đây là điều kiện tiên quyết để có thể sống sót trong thế giới này. Ngoài ra, hãy tránh những nơi ẩm thấp, không thông thoáng, thiếu ánh sáng mặt trời và nhiệt độ thấp. Đây là nơi rất thích hợp để loài nấm sinh sôi và phát triển. Vậy thì tại sao phải đeo mặt nạ phòng độc và găng tay là ưu tiên đầu tiên? Rất nhiều loài nấm có khả năng phát tán trong không khí hoặc lây lan qua sự tiếp xúc trực tiếp giữa các sinh vật với nhau vô cùng dễ dàng. Ngoài thực tế, nấm là một trong những loài sinh vật rất dễ lây lan và có sức sống vô cùng mãnh liệt. Như bệnh nấm da vô cùng phổ biến với tỷ lệ nhiễm bệnh lên tới 27% và có thể truyền từ người sang người. Đặc biệt là ở các nước có khí hậu nhiệt đới như chúng ta thì khả năng lây nhiễm nấm còn cao hơn gấp mấy lần. Tính ra dịch này mà xảy ra ở Việt Nam, sơ sẩy là tiêu liền luôn đấy. Và vì là trong sự tưởng tượng nên tụi mình cũng chả biết cái loại nấm dịch bệnh đó sẽ lây lan theo đường gì, nên thôi anh em cứ che chắn cho nó yên tâm đi nhá. Nếu không có mặt nạ phòng độc thì ráng kiếm cho mình miếng vải dày xíu để che mồm che mũi, chứ không nên tự do thái quá rồi ôm hận cho mình đấy. Được thì hạn chế tối đa việc tiếp xúc với bất cứ thứ gì trên đường, còn nếu tiếp xúc rồi thì nhớ tẩy rửa sạch sẽ, bạn không muốn biến thành zombie chỉ vì cắn móng tay đâu. Ngoài ra bạn còn có thể tránh được sự lây nhiễm của bọn Plotter với khả năng phun khói độc của chúng hay những cái xác chết chứa bào tử nấm vô cùng nguy hiểm. Trong The Last of Us, bạn cũng thấy Joel phải đeo mặt nạ phòng độc khi đi qua những khu vực đặc biệt để tránh bị hít phải loại khí có khả năng gây nhiễm. Ngoài đời thì chúng ta phải nên cẩn thận hơn nữa nên mới phải dùng thêm găng tay các kiểu đấy. Liên tục di chuyển, không được phép ở lại quá lâu.
Đó là điều mà rất nhiều người không làm theo khi có thảm họa đến. Người ta hay nói không nơi đâu bằng nhà, nhưng đó là trong thời bình. Trước khi xảy ra biến cố như thiên tai, chiến tranh hay đại dịch zombie như The Last of Us thì ru rú ở một chỗ chẳng khác nào tự sát cả. Dù cho bạn có cố gắng như thế nào thì việc cố thủ ở một vị trí quá lâu sẽ vô tình làm bại lộ chính vị trí của mình cho bọn xác sống ngoài kia. Tụi nó có ngu đâu mà tự nhiên có một chỗ đầy mùi hơi người vô cùng hấp dẫn mà chả chịu biến mất thì chúng nó cứ nhè vô đó mà tấn công thôi. Bạn có phòng vệ giỏi cỡ nào thì thủ lâu tất bại, đó là chuyện bình thường trong binh pháp. Ngoài ra, việc ở lại một chỗ sẽ ảnh hưởng rất nhiều đến việc sống sót khi nhu yếu phẩm và đồ tiếp tế sẽ càng ngày càng khan hiếm. Lúc đó, chưa chết vì bị zombie cắn thì cũng chết vì đói khát hay bệnh tật rồi. Như vậy thì còn tệ hơn nữa. Hành động tốt nhất trong thời khắc này chính là liên tục di chuyển để tránh bị hội đồng. Hơn nữa là có thể trên đường đi lại tìm được một nơi trú ẩn tốt hơn, tìm được nhiều nhu yếu phẩm hơn hay có thêm bạn đồng hành để đỡ vất vả hơn trên chuyến hành trình thì sao? Cái này không phải là mini-game chém gió ra đâu mà có nhiều dẫn chứng cụ thể đấy. Ví dụ như series The Walking Dead đình đám, bạn sẽ thấy các nhóm người sống sót liên tục di chuyển và không ở lại một nơi quá lâu. Mỗi khi nhóm ở lại một nơi quá lâu thì sẽ có chuyện lớn xảy ra. Không mâu thuẫn lẫn nhau thì cũng lơ là phòng thủ dẫn đến vỡ trận khi zombie tấn công. Mà mỗi lần như vậy, thương vong và thiệt hại vô cùng lớn, ảnh hưởng trực tiếp đến sức mạnh và tinh thần của cả nhóm. Hoặc như trong game Joel cùng với Ellie, gần như ngao du xuyên nước Mỹ để tìm kiếm thức ăn và cơ hội sống sót cho mình thôi. Đấy nhá, nói có sách, mách có game ngay còn gì. Đương nhiên, di chuyển không phải là cách làm an toàn nhất khi mà trên đường đi chúng ta có thể bị zombie tấn công, nguy cơ nhiễm bệnh cao hơn và tệ hơn là bị phục kích bởi những kẻ sống sót. Đừng có mà hy vọng chúng ta sẽ kết bạn hay có thêm đồng minh, mà việc tăng số lượng thành viên nghĩa là tăng áp lực về nhu yếu phẩm, khối lượng công việc gia tăng. Không dừng lại ở đó, ở một thế giới chẳng còn luật pháp thì chính những kẻ mạnh mới là những kẻ nắm giữ luật. Vậy nên việc xảy ra mâu thuẫn với các nhóm sống sót khác là điều không thể tránh khỏi. Dẫu vậy, so với việc ở yên một chỗ thì việc di chuyển liên tục vẫn tốt hơn là ngồi yên một chỗ chờ chết. Luôn mang theo tiền bạc hoặc thứ gì có giá trị có thể trao đổi. Nghe thì nó hơi điên, nghĩ sao mà trong thời thế loạn lạc như vậy, tiền bạc chỉ là một tờ giấy lộn không hơn không kém thì giá trị nào mà trao đổi cơ chứ? Ai cũng biết giá trị của tiền tệ được quy định bởi luật pháp và sức mạnh kinh tế của một quốc gia. Về cơ bản, vàng mới chính là đơn vị chân chính được cả thế giới công nhận khi đong đếm giá trị của một thứ gì đó. Còn tiền tệ được phát minh ra để người ta khỏi nặng túi khi mang vàng đi vòng vòng thôi. Mà lúc này thì ai còn kinh doanh hay thị trường gì đâu mà mấy tờ tiền đó có giá trị. Nhưng bạn của tôi ơi, tại vì trên đời này cái quái gì mà chẳng xảy ra, nên chắc chắn sẽ có một thằng mê tiền hơn cả sinh mạng của nó. Mà theo kinh nghiệm chơi game của Mi-game ấy, thì mấy thằng đó toàn có hàng ngon, xịn, mịn. Nên tốt nhất là anh em cứ thủ theo vài đồng lẻ, phòng khi cần phải mua gì đó từ mấy thằng cha đó, hay việc gì cần dùng đến tiền thì có cái mà trao đổi. Còn nếu như tiền bạc vô dụng, hãy dáng sưu tầm thật nhiều nắp chai hay mấy cái vỏ sò, vỏ ốc, có khi tương lai nó trở thành tiền tệ lưu hành cũng nên. Cái này là tôi học lỏm được từ trong Fallout đấy. Họ làm cái này tiêu chuẩn lắm. Như nói ở trên, miễn cái gì có giá trị được mọi người công nhận thì nó sẽ trở thành đơn vị tính toán giá trị cả thôi. Vậy nên rút ra thì bạn có thể sưu tập mấy thứ lấp lánh khác như kim cương, hột xoàn hay có thể là bi vè nữa. Đừng coi thường, lỡ sau này nó giá lên như là Bitcoin ấy, muốn mua cũng không mua được đâu. Cái gì không mua được bằng tiền thì có thể mua được bằng rất nhiều tiền, là dùng để mô tả trường hợp này đấy. Quên mấy cái tư tưởng như là bọn zombie chỉ hoạt động vào ban đêm, còn ban ngày thì chúng nó đi ngủ đi. Cái đó láo toét hết cả. Thực ra là theo mặt sinh lý học thì bọn xác sống có thể hoạt động liên tục mà không hề biết mệt mỏi là gì đấy các tình yêu ơi. Ngoại trừ vật chủ của chúng là đám nít hoặc có tiền sử liên quan đến ánh sáng mặt trời như dị ứng trời nắng, yêu thích trời mưa thì chả có cái bằng chứng nào chứng minh chúng không làm gì vào buổi sáng cả. Có thể do đặc tính của loài nấm khi ưa những nơi ẩm ướt, ít ánh sáng mặt trời nên zombie sẽ có thiên hướng hoạt động nhiều hơn và dữ dội hơn vào ban đêm thôi. Còn buổi sáng thì chúng không mặn mà lắm với việc ăn thịt người chẳng hạn. Dẫu vậy, đừng vì thế mà coi thường sức mạnh của chúng. Khi những sự vượt trội về sức mạnh, độ bền và sự hung hãn, bọn chúng có thể nhìn hơi lù đù, chứ mà bạn lảng vảng gần đó mà bị phát hiện thì chúng vẫn lao vào bạn như thường. Mà nói thì nói thế thôi, chứ nếu cần làm gì thì hãy ráng làm hết trong buổi sáng như lút đồ, di chuyển qua địa điểm khác các kiểu đi, vì khi tối đến thì bạn chỉ có chịu trận thôi. Ban đêm chúng ta vừa mất lợi thế về tầm nhìn, mà đây cũng là lúc bọn xác sống nhạy cảm với âm thanh và mùi vị hơn. Nên trừ phi là trường hợp vô cùng khẩn cấp, còn không thì cứ ngồi yên một chỗ đi cho nó lành. Nếu có di chuyển thì cũng tránh đi qua những nơi như tầng hầm, nhà kho và những nơi ít ánh sáng. Đó là những nơi mà zombie rất ưa thích để trú ẩn và phục kích như bọn stalker với tập tính săn mồi theo bầy của mình. Nhu yếu phẩm là phần không thể thiếu để tồn tại trong thế giới hậu tận thế như thế này, thế nên việc bổ sung và tăng cường những món đồ này là vô cùng cần thiết.
Vũ khí như súng ống đạn dược cũng quan trọng không kém để có thể tự bảo vệ mình, nên cũng cần phải được bảo trì và bổ sung. Mà mấy thứ đó thì đâu phải từ trên trời rơi xuống đâu, mà phải đi giành lấy với người ta. À mà thôi, bỏ qua chuyện súng ống đi. Ở Việt Nam mình khó kiếm mấy món đồ đó lắm, nên thôi thì anh em nên tìm kiếm mấy món đồ phòng thân khác thì tốt hơn. Bù lại nhu yếu phẩm như lương thực hay đồ cá nhân, thuốc men thì lại đầy đủ, nên cũng không quá lo vụ đó. Chỗ mà tập trung nhiều mấy thứ đó là mấy siêu thị hay mấy mall lớn lớn ấy, nên cứ nhắm vào đó là xong. Ngoài ra một chỗ nữa cũng cần lưu ý là mấy hàng tạp hóa nhỏ lẻ, dù ít nhưng có còn hơn không, đúng không? Quay lại cái vấn đề đã bàn, do nước ta không phổ biến việc sử dụng vũ khí súng đạn nên mấy cái vũ khí từ xa này tạm thời bỏ qua đi. Mà dù có thì tụi mình cũng không biết xài đâu, cái đó Mi Game nói thật. Mấy ông đừng nghĩ vô game bắn mồm được kẻ thù rồi nghĩ mình biết sử dụng súng thành thạo nhá. Đó là cả một quá trình học hỏi và tập luyện vô cùng khó khăn. Thế nên là thôi, có gì xài đó. Anh em nên tìm cách tự chế mấy món vũ khí để phòng thân bằng mấy vật dụng trong nhà là cũng được rồi. Và vì không có lợi thế tấn công tầm xa như vậy, anh em nên bỏ ý định làm nhân vật chính trong game, gặp con nào hạ con đó đi. Đánh sắp lá cà với zombie chưa bao giờ là một ý tưởng hay ho hết. Hãy tìm cách di chuyển một cách cẩn thận, hạn chế các nơi mà zombie tập trung nhiều để tránh tổn thất không cần thiết. Lấy ví dụ như là nếu bạn gặp một runner thì bọn chúng chỉ tấn công khi bạn đứng quá gần hoặc khiêu khích bọn chúng trước, nên bọn này khá là dễ né. Trừ khi bạn muốn thử xem mình có khả năng miễn nhiễm như Ellie không, còn thôi thì đừng tốn thời gian với bọn này. Còn gặp bọn clicker thì nên đứng yên, đừng cử động gì hết. Bọn này tuy không nhìn thấy gì nhưng lại dùng sóng âm và âm thanh để định vị kẻ thù. Đã thế, chúng lại sở hữu sức mạnh được tăng cường nhờ nấm, nên việc thoát khỏi bọn chúng khá là khó khăn. Giáp mặt bọn chúng thì thôi cứ đứng yên một chỗ, đừng cử động gì hết và đợi bọn chúng đi khỏi thì hãy tiếp tục chuyện của mình là được. Điều cuối cùng và quan trọng nhất khi đại dịch xảy ra chính là đừng tin tưởng bất kỳ ai mà bạn gặp, trừ những người thực sự thân thiết. Đây là một sự thật xấu xí mà chúng ta phải chấp nhận. Khi mà một biến cố lớn như đại dịch zombie xảy ra, ai cũng sẽ vì mình trước tiên, thế nên bạn mong đợi họ sẽ yêu thương giúp đỡ bạn vô điều kiện là một sai lầm nghiêm trọng. Bạn cũng có thể gặp những nhóm người sống sót lớn, những người sẵn sàng tấn công bạn nhằm cướp lấy tài nguyên mà bạn sở hữu. Trong một thế giới vô pháp vô thiên sau đại dịch, ai có sức mạnh, người đó sở hữu quyền lực. Những nhóm lớn này thường sẽ tranh chấp lợi ích với nhau, nên thường hay xung đột và tấn công các nhóm nhỏ hơn để gia tăng sức mạnh của mình. Rõ ràng, việc đoàn kết với nhau cùng vượt qua đại dịch là điều rất tốt. Nhưng với sự đáng sợ của zombie và khả năng lây nhiễm cao, con người cũng sẽ có chút thay đổi trong suy nghĩ và hành động của mình. Anh em cứ mơ về một mối quan hệ thân thiết đáng yêu như Joel và Tess, cử chỉ thân mật, hỗ trợ và hy sinh cho nhau trong bất kỳ tình huống nào. Cái đó chỉ có trong phim với game thôi, chứ ngoài đời có ai điên mà vì người khác mà mất cả mạng chứ, đúng không? Chỉ có mạng sống của bản thân là quan trọng, nhưng cái khác có hay không, không quan trọng. Thế nên, việc hợp tác với một nhóm người khác không quen không biết ẩn chứa nhiều nguy cơ hơn là một sự an toàn rõ ràng nào đó. Nên anh em cần phải cẩn thận, không chừng mai ngủ dậy xong, chả biết ai là bạn ai là thù đâu, có khi còn không có ngày mai luôn đấy chứ. Còn gì nữa không nhở? À thì thực ra đó là những trọng điểm chính để anh em biết đường mà làm nếu lỡ có chuyện xảy ra thật. Cuộc sống thời hậu đại dịch thực sự không hề dễ dàng như chúng ta chơi game đâu, nên mọi người nghe Mi Game chém gió cho vui thôi, chứ đừng hy vọng nó xảy ra nhá. Lúc đó là tụi mình không ra được video nữa đâu đấy. The Last of Us Part 2 cũng đã ra mắt rồi, anh em chơi chưa nhở? Khoe ở dưới phần bình luận cho người khác thèm chơi với này. Nếu thấy video này hay và bổ ích, đừng quên nhấn like, share cũng như subscribe cho kênh Mi Game. Và nếu các bạn muốn tụi mình phân tích tiếp cốt truyện của bất kỳ tựa game nào, đừng ngại ngần mà hãy để lại comment cho tụi mình biết. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại trong các video tiếp theo.